Đây là Tây Nguyên của Việt Nam. Chúng ta vẫn thường nhắc đến Tây Nguyên với hương vị của cà phê, của hồ tiêu hay những âm thanh vang vọng của cồng chiêng. Nhưng có một sự thật mà không phải ai cũng thấu hiểu hết. Đó là ngay dưới lớp đất đỏ ba gian mịn màng mà chúng ta dẫm chân lên là một gã khổng lồ đang ngủ yên. Gã khổng lồ đó mang tên bauxit. Bauxit là gì? Bauxit là một loại quặng giàu nhôm, tức là nguyên liệu chính để sản xuất ra kim loại nhôm mà chúng ta dùng làm lon nước, máy bay hay là cửa nhôm. Về bản chất, bauxit không phải là một khoáng vật duy nhất mà là hỗn hợp của nhiều hợp chất chứa nhôm hình thành sau hàng triệu năm phong hóa trong điều kiện nóng ẩm như Tây Nguyên của Việt Nam. Cái tên bauxit thực ra bắt nguồn từ tiếng Pháp, được đặt theo tên của một vùng tại miền Nam nước Pháp, nơi loại quặng này được phát hiện lần đầu tiên vào thế kỷ 19. Nói đơn giản, bauxit nghĩa là đá chứa nhôm và tên gọi này là phiên âm lại từ tiếng nước ngoài. Còn người ta gọi nó là vàng trắng. Cái tên này cũng không ngoa một chút nào. Theo những báo cáo mới nhất mà mình cập nhật được từ Cục Khảo sát Địa chất Hoa Kỳ ngay trong năm 2025 và đầu năm 2026, Việt Nam chúng ta sở hữu trữ lượng bauxit lớn thứ hai ở trên toàn thế giới. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Chúng ta chỉ đứng sau mỗi Guinea và đã chính thức vượt mặt cả Australia, một quốc gia vốn rất nổi tiếng về khoáng sản này bấy lâu nay. Nhưng vì sao Tây Nguyên lại có nhiều bauxit? Các bạn có bao giờ thắc mắc tại sao không phải là chỗ nào cũng có bauxit mà cứ phải là Tây Nguyên hay không? Thực ra đây là một món quà đã được mẹ thiên nhiên ưu đãi từ hàng triệu năm trước. Mọi thứ bắt đầu từ những đợt phun trào núi lửa dữ dội bao phủ toàn bộ mặt đất này bằng một lớp đá ba gian dày đặc. Loại đá này chính là đá mẹ, chứa đựng một hàm lượng nhôm cực kỳ dồi dào. Nhưng nếu chỉ có đá không thôi thì chưa đủ. Tây Nguyên còn sở hữu khí hậu nhiệt đới hoàn hảo với nắng gắt và mưa xối xả. Chính cái nắng và cái mưa này đã thực hiện một cú lọc vĩ đại suốt hàng triệu năm, cuốn trôi đi hết những tạp chất và chỉ để lại phần tinh túy nhất, cô đặc lại thành những vỉa quặng bauxit mà chúng ta thấy ngày nay. Nếu như Tây Nguyên mà dốc đứng như vùng núi phía Bắc thì có lẽ bao nhiêu quặng quý đã bị nước mưa cuốn trôi xuống biển từ lâu rồi. Vậy thì cái kho báu này hiện đang nằm ở đâu nhiều nhất? Câu trả lời nằm ở Đắk Nông cũ, nơi được mệnh danh là thủ phủ bauxit của cả thế giới, chứ không chỉ riêng ở Việt Nam. Đắk Nông giờ là một phần của Lâm Đồng mới. Chỉ riêng tỉnh Đắk Nông cũ này đã nắm giữ khoảng 70% tổng trữ lượng cả nước, tương đương với hơn 4 tỷ tấn quặng. Trong đó mỏ Nhân Cơ và mỏ Gia Nghĩa là hai cái tên sáng nhất với tầng quặng rất dày và chất lượng cực tốt. Ngay sát vách Đắk Nông chính là Lâm Đồng cũ. Giờ thì Lâm Đồng và Đắk Nông về một nhà rồi. Dù trữ lượng khoảng 1 tấn, khiêm tốn hơn Đắk Nông một chút, nhưng Lâm Đồng cũ lại có lợi thế về hạ tầng và kinh nghiệm khai thác sớm nhất tại mỏ Tân Rai, Bảo Lộc và mỏ Bảo Lâm. Ngoài ra, dải vàng trắng này còn kéo dài lên phía Bắc tới tận Gia Lai với mỏ Con Hà Nừng hay sang phía Tây xuống Bình Phước. Với con số khoảng 5,8 tỷ tấn, đây không còn là một mỏ quặng bình thường nữa mà là một kho báu chiến lược tầm cỡ toàn cầu. Nhưng vấn đề là chúng ta đã sở hữu kho báu này từ lâu. Vậy tại sao cho đến tận bây giờ cái tên bauxit mới thực sự trở nên nóng hổi và mang theo nhiều kỳ vọng đến thế? Đó là bởi chúng ta đang đứng trước một ngưỡng cửa lịch sử, nơi mà giấc mơ về một nền công nghiệp nhôm tự chủ không còn là viễn cảnh ở trên mặt báo, mà đang dần hiện hữu ngay trong từng hơi thở của vùng đất đỏ Tây Nguyên. Sự chuyển mình này không đơn thuần là việc chúng ta đào đất lên rồi đem bán, đào quặng lên rồi đem bán. Nếu chỉ làm như vậy, Việt Nam sẽ mãi là những người thợ làm thuê trên chính mảnh đất của mình. Giấc mơ mà mình muốn nói đến ở đây là một chuỗi giá trị khép kín, nơi mà quặng bauxit xù xì sẽ được nhào nặn qua những bàn tay khéo léo và những công nghệ đỉnh cao để trở thành những thỏi nhôm sáng loáng, trở thành vỏ của những chiếc máy bay siêu tải trọng, thân của những chiếc xe điện VinFast đang chạy trên đường phố Việt Nam, đường phố Mỹ, hay đơn giản nhất chính là chiếc vỏ điện thoại mà các bạn đang cầm trên tay để xem video này. Nhưng tại sao thế giới lại đang phát cuồng vì nhôm? Và tại sao đó lại là cơ hội của Việt Nam? Đơn giản thôi, nhôm có một đặc tính rất quý giá. Nó nhẹ nhưng lại bền bỉ như thép nếu được pha trộn đúng cách. Một chiếc xe điện nếu làm bằng thép thì sẽ rất nặng, mà nặng thì tốn pin, pin tốn thì quãng đường đi ngắn lại. Nhưng nếu thay bằng nhôm, trọng lượng giảm đáng kể, hiệu năng tăng vọt. Và thế là từ Tesla cho đến những hãng xe lớn nhất thế giới đều đang ráo riết săn lùng nguồn nhôm cung ổn định. Nhưng nhôm không tự nhiên mà có. Nó được sinh ra từ chính quặng bauxit nâu đỏ mà chúng ta đang có rất nhiều kia. Bauxit chính là khởi đầu của tất cả. Không có bauxit sẽ không có những chiếc vỏ máy bay Boeing siêu nhẹ, không có những lon nước giải khát tiện lợi, và chắc chắn là công nghệ vũ trụ của nhân loại sẽ bị kéo lùi lại cả thập kỷ. Bây giờ hãy nhìn vào vị thế của Việt Nam. Chúng ta có trữ lượng đứng thứ hai thế giới. Chất lượng quặng ở Tây Nguyên thuộc vào hàng cực phẩm.
Trong nhiều thập kỷ, thế giới đã quá quen với việc nhập khẩu nhôm từ những nước như là Úc hay Trung Quốc. Nhưng khi thế giới đang ngày một biến động, khi các cường quốc bắt đầu tính đến việc đa dạng hóa nguồn cung để đảm bảo an ninh năng lượng và nguyên liệu, thì Việt Nam nổi lên là một điểm đến lý tưởng. Việt Nam không chỉ có mỏ, Việt Nam còn có vị trí địa lý rất thuận lợi, nằm ngay sát các trung tâm sản xuất lớn nhất của hành tinh. Tất nhiên, không có gì là dễ dàng cả. Những ai từng theo dõi tin tức chắc sẽ không quên được những cuộc tranh luận cách đây hơn chục năm về bauxit. Ngày đó khi hai nhà máy Tân Rai và Nhân Cơ mới chỉ là những bản vẽ trên giấy, thì hai nhà máy này đã mang theo nhiều sự lo ngại. Nhưng hiện tại, Việt Nam đã bước qua giai đoạn được gọi là vạn sự khởi đầu nan một cách bản lĩnh. Việt Nam đã học được rất nhiều bài học xương máu của thế giới, điển hình như sự cố bùn đỏ ở Hungary vào năm 2010. Tại Tây Nguyên hiện nay, các hồ chứa bùn đỏ được thiết kế với tiêu chuẩn an toàn mức cao nhất, với nhiều lớp màng chống thấm và hệ thống quan trắc tự động cực kỳ hiện đại. Nhưng cái hay nhất đó là chúng ta không chỉ tìm cách cất giấu bùn đỏ nữa. Các nhà khoa học Việt Nam hiện nay đang đẩy mạnh việc tái chế bùn đỏ để làm vật liệu xây dựng và thậm chí làm phụ gia trong ngành xi măng. Nghĩa là chúng ta đang biến chất thải thành tài nguyên, thực hiện đúng tinh thần của một nền kinh tế tuần hoàn. Còn về câu chuyện liên quan đến rừng xanh và nguồn nước, khai thác bauxit là khai thác lộ thiên, nghĩa là phải bóc lớp đất nền lên. Nhưng quy trình hiện tại là khai thác cuốn chiếu, nghĩa là đào đến đâu, lấy quặng xong thì phải lấp đất, hoàn nguyên và trồng rừng ngay đến đó. Bây giờ hãy nói về giấc mơ chuyển mình cùng bauxit. Tại sao lại là hiện tại? Suốt nhiều năm qua, chúng ta chủ yếu sản xuất alumina rồi xuất khẩu thô. Giá trị mang lại tuy có nhưng chỉ là một phần rất nhỏ trong miếng bánh khổng lồ của ngành nhôm. Chúng ta giống như người nông dân trồng lúa nhưng lại phải đi mua gạo từ nước ngoài về để ăn. Nhưng bây giờ thì mọi thứ đã thay đổi. Sự thay đổi lớn nhất đến từ việc các nhà máy điện phân nhôm bắt đầu đi vào vận hành thương mại. Hãy hình dung, thay vì những chuyến tàu chở đầy bột trắng rời cảng ra nước ngoài, thì giờ đây bột đó được đưa thẳng vào những lò điện phân ngay tại Việt Nam. Dưới dòng điện hàng trăm nghìn ampere, những thỏi nhôm kim loại đầu tiên đóng mát Made in Việt Nam đã ra đời. Đây là bước tiến rất dài. Khi tự chủ được nhôm kim loại, Việt Nam sẽ không còn phụ thuộc vào biến động giá nhôm thế giới nhập khẩu về để sản xuất nữa. Chúng ta bắt đầu làm chủ được cuộc chơi từ đầu đến cuối. Ở chính Việt Nam, khi một chiếc xe tải, một chiếc xe khách hay một chiếc xe điện được xuất xưởng với phần lớn thân vỏ làm từ nhôm Tây Nguyên, đó mới là lúc giá trị của bauxit được nhân lên gấp hàng chục, hàng trăm lần. Và đó chính là cách mà các nước giàu đã làm. Và giờ đây, Việt Nam đang đi vào con đường đó với một tốc độ cực kỳ khẩn trương. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, con đường phía trước vẫn còn nhiều khó khăn. Khó khăn lớn nhất chính là năng lượng. Bạn biết không, để điện phân nhôm, người ta cần đến một lượng điện kinh khủng. Người ta vẫn thường ví von rằng sản xuất nhôm thực chất là đóng gói điện vào kim loại. Trong bối cảnh Việt Nam đang cần điện cho phát triển kinh tế và sinh hoạt, việc cân đối nguồn điện cho các nhà máy nhôm là một bài toán hóc búa. Nhưng ở đây chúng ta cũng tìm thấy một sự kết hợp tuyệt vời. Tây Nguyên không chỉ có bauxit, nơi đây còn là thiên đường của điện mặt trời và điện gió. Những cánh đồng pin năng lượng mặt trời trải dài, những cánh quạt gió khổng lồ quay trên đỉnh đồi chính là nguồn năng lượng sạch dồi dào. Nếu chúng ta kết hợp được nguồn năng lượng tái tạo này và sản xuất nhôm, Việt Nam sẽ sở hữu một báu vật mà cả thế giới đang thèm khát, đó là nhôm xanh. Nhôm xanh ở đây không phải là nhôm màu xanh, mà là nhôm được sản xuất từ năng lượng xanh. Sau tất cả những con số, những dự án và công nghệ khô khan đó, điều cuối cùng và quan trọng nhất vẫn là con người. Bauxit mang lại tiền bạc, mang lại vị thế và nó cũng mang lại hạnh phúc cho người dân Tây Nguyên. Sự chuyển mình của bauxit kéo theo sự thay đổi của bộ mặt đô thị, những con đường mới được mở rộng, những khu đô thị sầm uất mọc lên tại Giang Nghĩa hay Bảo Lộc. Ngân sách từ bauxit đang được quay vòng để đầu tư cho y tế, giáo dục, để chăm lo cho những bản làng vùng sâu vùng xa. Đó là câu chuyện về vàng trắng Tây Nguyên, bauxit Tây Nguyên. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.